Hoàng Anh trân trọng kính chào quý khán giả đến với kênh Culture Channel, kênh tin tức Canada và thế giới do tạp chí Culture thực hiện. Đây là tờ tạp chí văn hóa đời sống Anh Việt đầu tiên tại Canada. Và sau đây mời quý vị theo dõi bản tin thế giới nổi bật vào cuối tuần với những tin tức đáng chú ý trong bản tin sáng thứ Hai ngày 8 tháng 4 hôm nay. Thưa quý vị, Mỹ cảnh báo nguy cơ khủng bố nơi đông người tụ tập. Giới chức công lực Mỹ đang lo ngại thành phần cực đoan ở Mỹ có thể hưởng ứng lời kêu gọi của nhóm nhà nước Hồi giáo ISIS thực hiện những vụ khủng bố tương tự như vụ tấn công đẫm máu ở Moscow, Nga vào tháng trước. Theo ABC News hôm thứ Bảy ngày 6 tháng 4, theo phúc trình của tình báo Mỹ, thành viên ISIS khắp thế giới và những kẻ gọi là sói cô độc có thể hưởng ứng những tuyên bố mới đây của ISIS, ca ngợi vụ khủng bố ở Moscow và hô hào thực hiện thêm nhiều vụ tấn công khác nơi công cộng. Vụ khủng bố rạp hát Crocus City Hall ở Moscow hôm 22 tháng 3 đã làm ít nhất 144 người thiệt mạng, gồm 3 đứa trẻ và ít nhất 550 người bị thương. Theo điều tra viên của Nga cho hay, 9 nghi can được Nga xác định là công dân Tajikistan bị bắt sau khi nhóm khủng bố dùng súng tự động xả súng vô khán giả rồi đốt cháy rạp hát, theo giới chức Nga. Sau vụ khủng bố, ISIS ra tuyên bố cho hay các tay súng của họ vừa tấn công một đám đông người Cơ đốc giáo ở ngoại ô Moscow của Nga. Mỹ cho biết, nhiều tuần trước vụ khủng bố, tình báo Mỹ cảnh báo Nga rằng ISIS đang chuẩn bị tấn công chương trình ca nhạc ở Moscow. Giới chức Bộ Ngoại giao Mỹ cho hay, chính phủ Mỹ cung cấp tin tình báo đó cho Nga theo chính sách trách nhiệm cảnh báo có từ lâu nay của Mỹ. Ngày 7 tháng 3, Tòa đại sứ Mỹ ở Moscow khuyến cáo công dân Mỹ hãy tránh nơi đông người trong 48 tiếng, cho hay thành phần cực đoan sắp tấn công nơi đông người ở Moscow. Iran báo động toàn quân dọa tấn công trực diện vào Israel. Truyền thông Israel hôm 6 tháng 4 cho biết, Iran đã ra lệnh báo động với toàn bộ các lực lượng vũ trang của nước này, sẵn sàng cho kịch bản đối đầu trực diện với Israel nhằm đáp trả cuộc không kích của quân đội Israel và tòa lãnh sự Iran ở thủ đô Damascus của Syria hồi đầu tháng này, khiến cho 7 thành viên vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC thiệt mạng. Theo một số nguồn tin Israel, 2 quan chức Iran đã tiết lộ với tờ The New York Times của Mỹ rằng Tehran đã quyết định sẽ tiến hành tấn công trực diện vào Israel nhằm để đáp trả cuộc không kích vào ngày 1 tháng 4. Song song với đó, Quốc gia Hồi giáo cũng ra lệnh báo động cao với toàn bộ các lực lượng vũ trang nhằm sẵn sàng cho kịch bản leo thang căng thẳng. Trong một tuyên bố chính thức vào ngày 6 tháng 4, Tham mưu trưởng quân đội Iran Mohammad Bagheri khẳng định đòn đáp trả của nước này sẽ gây thiệt hại tối đa và khiến cho Israel phải hối hận. Iran sẽ cân nhắc thời gian phù hợp cho đòn giáng trả này cùng một kế hoạch thực hiện chu toàn. Trung Quốc lại dở giọng hăm Việt Nam đừng kéo bè kết cánh. Quân đội Trung Quốc đã tổ chức tuần tra hỗn hợp trên biển và trên không tại khu vực Biển Đông vào hôm Chủ nhật ngày 7 tháng 4. Cùng ngày diễn ra hoạt động phối hợp trên biển giữa Mỹ, Philippines, Nhật Bản và Úc. Tờ Thời báo Hoàn Cầu đưa tin rằng Bộ Tư lệnh Chiến khu Nam Bộ của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc đã tổ chức một cuộc tuần tra trên biển và trên không tại Biển Đông vào Chủ nhật và mọi hoạt động gây xáo trộn sự ổn định tại đây đều nằm trong tầm kiểm soát. Theo thông tin từ SCMP, Bộ Chỉ huy này khẳng định các hoạt động quân sự gọi là có mục đích phá hoại và tạo ra các điểm nóng trên Biển Đông đã được kiểm soát tốt. SCMP cho rằng tuyên bố này nhằm ám chỉ một sự kiện mà Mỹ, Úc, Nhật Bản và Philippines gọi là hoạt động phối hợp trên biển diễn ra cùng ngày. Trước đó vào hôm 6 tháng 4, Reuters dẫn nguồn từ nhóm 4 nước nói trên cho biết mục đích cuộc tập trận chung là nhằm giúp khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương trở nên tự do và cởi mở, đặc biệt trong bối cảnh Trung Quốc ngày càng hung hăng trên tuyến đường biển này. SCMP cho biết đây là cuộc tập trận toàn diện đầu tiên có sự tham gia của 4 quốc gia này. 4 quốc gia đã tái khẳng định quan điểm của mình rằng phán quyết của Tòa trọng tài về Biển Đông năm 2016 tuyên bố rõ ràng rằng yêu sách của Trung Quốc không có cơ sở theo luật pháp quốc tế, là phán quyết cuối cùng và mang tính ràng buộc về mặt pháp lý. Dù vậy, Bắc Kinh đã bác bỏ phán quyết và triển khai hàng trăm tàu cảnh sát biển trên khắp Biển Đông để tuần tra những khu vực mà họ coi là của mình trong những năm qua. Cuộc tập trận chung này diễn ra vài ngày trước hội nghị thượng đỉnh 3 bên giữa các nhà lãnh đạo Nhật Bản, Mỹ và Philippines, trong đó sẽ bao gồm cuộc thảo luận về các vấn đề gần đây ở Biển Đông. Trong một diễn biến liên quan, vào ngày 4 tháng 4, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã có cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Bùi Thanh Sơn tại tỉnh Quảng Tây. Tại đây, theo tường thuật của tờ Thời báo Hoàn Cầu,
Ông Vương Nghị đã kêu gọi phía Việt Nam quản lý đúng đắn những khác biệt, thúc đẩy hợp tác hàng hải và tham vấn về Bộ Quy tắc ứng xử COC ở Biển Đông để giải quyết xung đột. Đồng thời, Ngoại trưởng Trung Quốc cảnh báo người đồng cấp rằng Việt Nam phải cảnh giác để không tham gia vào các bè phái nhằm phá hoại hòa bình và ổn định trong khu vực. Lời ông Vương Nghị được đưa ra trong bối cảnh Việt Nam và Philippines vừa có thỏa thuận hợp tác giữa lực lượng cảnh sát biển hai nước, cũng như có giao thiệp và hợp tác với các cường quốc khác về các vấn đề liên quan đến Biển Đông. Các phát biểu của ông Vương Nghị và cuộc tuần tra hỗn hợp của Trung Quốc được đưa ra gần như đồng thời với việc Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, một trong được gọi là tứ trụ của Việt Nam, đang có chuyến thăm Trung Quốc từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 4. Lớp vỏ động cơ của Boeing đã bị xé toạc khi máy bay cất cánh. Lớp vỏ động cơ chiếc Boeing 737-800 của hãng Southwest Airlines đã bị xé toạc khi máy bay đang chạy đà để cất cánh tại sân bay bang Colorado. Video do hành khách quay lại qua cửa sổ máy bay cho thấy phi cơ đang chạy đà để cất cánh từ sân bay quốc tế Denver, bang Colorado sáng ngày 7 tháng 4, thì lớp vỏ kim loại màu xanh ở động cơ máy bay bong tróc, bay lơ lửng trước khi bị xé thành những mảnh nhỏ để lộ phần bên trong màu bạc. Lớp vỏ bong ra đập vào cánh tà của máy bay. Cục Hàng không Liên bang Mỹ FAA cho biết máy bay đã phải hạ cánh khẩn cấp và trở lại sân bay an toàn vào khoảng 8 giờ 15 sau khi phi hành đoàn phát hiện vấn đề. Hành khách khác Cooper Class mô tả trải nghiệm này là đáng sợ. Những người ở hàng ghế đối diện tôi la hét với tiếp viên và chỉ cho họ thấy vấn đề. Class nói, đồng thời ca ngợi phi công vì đã đưa máy bay hạ cánh an toàn. Southwest Airlines cho biết máy bay đã gặp vấn đề kỹ thuật và hành khách phải chuyển sang máy bay khác để tới sân bay William P. Hoppy ở thành phố Houston của bang Texas, trễ 3 giờ so với lịch trình. Đội bảo trì của chúng tôi đang đánh giá máy bay, hãng hàng không cho hay. FAA sẽ điều tra. Theo dữ liệu của FAA, máy bay được bàn giao cho Southwest Airlines vào năm 2015. Lớp vỏ động cơ có thể tháo rời và thường được tháo ra để bảo trì. Đây là trục trặc thứ hai trong những ngày gần đây liên quan đến trục trặc thiết bị được báo cáo trên chuyến bay của Southwest Airlines. FAA cũng đang điều tra vụ cháy động cơ được báo cáo trước khi cất cánh tại phi trường Lubbock Preston Smith International hôm thứ Năm vừa qua. Mỗi một phút, toàn cầu mất diện tích rừng cỡ 10 sân bóng đá. Theo báo The Guardian, diện tích rừng nhiệt đới toàn cầu tiếp tục giảm mạnh trong năm 2023, mặc cho tình trạng phá rừng tại Brazil và Colombia đã phần nào được cải thiện. Theo số liệu do Viện Tài nguyên Thế giới WRI và Trường Đại học Maryland của Mỹ tổng hợp, diện tích rừng nhiệt đới toàn cầu biến mất trong năm 2023 rộng khoảng 37.000 km2, gần bằng diện tích của Thụy Sĩ. Từ phần diện tích rừng nhiệt đới đã mất, có thể suy ra tốc độ mất rừng nhiệt đới hiện tại tương đương với 10 sân bóng đá mỗi một phút. Diện tích sân bóng tiêu chuẩn là 7.480 m2. Tỷ lệ mất rừng ở Brazil và Colombia trong năm 2023 lần lượt là 36% và 49%, giảm nhiều so với năm trước đó. Tổng thống của hai quốc gia nói trên khẳng định phần diện tích tăng thêm ở Bolivia, Lào, Nicaragua và một số nước khác đã bù đắp lại sự sụt giảm này. Canada cũng đã trải qua đợt mất rừng kỷ lục do cháy rừng, mất hơn 8 triệu hectare. Giám đốc cơ quan theo dõi rừng toàn cầu tại WRI nhận định, thế giới đã tiến 2 bước, sau đó lùi 2 bước khi nói đến tình trạng mất rừng trong năm vừa qua. Tỷ lệ phá rừng giảm mạnh ở rừng Amazon của Brazil và Colombia, chứng tỏ tiến bộ có thể xảy ra, nhưng tình trạng mất rừng ngày một tăng cao ở những khu vực khác đã cản trở tiến trình bảo vệ rừng. Những thay đổi trong việc sử dụng đất, chủ yếu nạn phá rừng, là nguồn phát thải khí nhà kính lớn thứ hai và là nguyên nhân chính gây mất đa dạng sinh học. 3 quốc gia mất rừng nhiệt đới hàng đầu là Brazil, Cộng hòa Dân chủ Congo và Bolivia, chiếm hơn một nửa thiệt hại toàn cầu. Cháy rừng Hy Lạp lan rộng vừa kiểm soát trên đảo Crete. Ngày 6 tháng 4, giới chức Hy Lạp đã yêu cầu di tản 4 khu dân cư trên đảo Crete khi một đám cháy rừng lan rộng vừa kiểm soát tại khu vực này. Gió mạnh thổi lửa lan rộng dọc các bên sườn rừng núi phía đông thị trấn ven biển Ierapiatra, ảnh hưởng đến khoảng 300 người. Đến nay, 120 lính cứu hỏa đã được huy động để khống chế ngọn lửa với sự hỗ trợ của 2 trực thăng. Cháy rừng thường xảy ra ở quốc gia Địa Trung Hải này trong mùa hè. Tuy nhiên, chính phủ Hy Lạp cho biết điều kiện thời tiết cực kỳ khô, nhiều gió và nóng có liên quan đến biến đổi khí hậu
đã khiến cho tình trạng trở nên tồi tệ hơn trong những năm gần đây. Vào năm ngoái, một đợt cháy rừng bùng phát ở đông bắc Hy Lạp và kéo dài 11 ngày đã thiêu rụi một vùng diện tích rộng lớn khiến cho 20 người thiệt mạng. Nhà hoạt động môi trường nổi tiếng Greta Thunberg đã bị cảnh sát Hà Lan bắt. Ngày 6 tháng 4, nhà hoạt động môi trường người Thụy Điển Greta Thunberg, hiện tại 21 tuổi, đã bị cảnh sát bắt tại một cuộc biểu tình ở thành phố The Hague của Hà Lan, theo hãng tin Reuters. Cảnh sát địa phương đã đưa Thunberg cùng với những người biểu tình khác lên một chiếc xe bus lớn. Thunberg đã bị bắt khi gia nhập một nhóm gồm khoảng 100 người đang cố chặn đường cao tốc A12 ở The Hague. Họ kêu gọi hãy ngừng trợ cấp cho nhiên liệu ngay và nhấn mạnh hành tinh đang chết dần. Con đường này đã bị chặn đứng trong vài giờ, vào hàng chục lần trong những tháng gần đây, khi các nhà hoạt động yêu cầu chấm dứt mọi khoản trợ cấp cho việc sử dụng nhiên liệu hóa thạch. Greta Thunberg sinh năm 2003 tại Stockholm, thủ đô của Thụy Điển. Nhà hoạt động môi trường nhỏ tuổi này được biết tới với những nỗ lực nâng cao nhận thức về biến đổi khí hậu vào năm 2018, thời điểm mà cô bé 15 tuổi. Trung Quốc cho người nước ngoài leo đỉnh Everest từ Tây Tạng. Lần đầu tiên kể từ đại dịch COVID-19, Trung Quốc cho phép các nhà leo núi nước ngoài chinh phục đỉnh Everest xuất phát từ Tây Tạng. Để đến được đỉnh núi Everest, hầu hết các nhà thám hiểm có thể lựa chọn xuất phát từ hai cung đường chính là Tây Tạng ở phía Bắc và phổ biến hơn là Nepal ở phía Nam. Theo trang CNN Travel, tất cả các vé thuộc tuyến du lịch liên quan đến khu vực đỉnh núi Everest đều do Hiệp hội leo núi Tây Tạng, Trung Quốc, được gọi là CTMA, phân phối. Người nước ngoài có thị thực du lịch Trung Quốc phải xin thị thực bổ sung dành cho khu vực tự trị Tây Tạng. Thủ tục này có thể nhờ sự hỗ trợ của Hiệp hội leo núi CTMA. CNN Travel ước tính tối đa 300 giấy phép được cấp hàng năm cho những nhà leo núi không có quốc tịch Trung Quốc. Thời gian trong năm để chinh phục đỉnh Everest không dài, thường kéo dài từ cuối tháng 4 đến giữa tháng 5. Hiện nay thì hầu hết các nhà thám hiểm chỉ biết đến con đường chinh phục đỉnh Everest từ Nepal, đồng nghĩa với khu vực này luôn đông đúc và nhiều rác thải. Tuy nhiên trước đây con đường từ Tây Tạng lại phổ biến hơn. Năm 2008, Trung Quốc đăng cai Thế vận hội mùa hè ở Bắc Kinh, và đây cũng là năm mà Trung Quốc đóng cửa con đường chinh phục Everest từ Tây Tạng, khiến nhiều du khách phải chuyển hướng sang Nepal trước khi mở cửa kể từ lần mới nhất vào đầu năm 2024. Miền Tây Việt Nam khát nước sạch giữa mùa hè khốc liệt, Tiền Giang công bố tình trạng khẩn cấp, chính phủ Việt Nam khẩn cấp ứng phó. Dưới cái nắng đầu tháng 4 như đổ lửa, hàng ngàn người miền Tây đang phải chật vật tìm nguồn nước sạch. Từ đầu tháng 3, người dân tại nhiều nơi ở miền Tây, tức vùng đồng bằng sông Cửu Long, đã phải dùng thùng, can nhựa, trữ nước từ các xe bồn. Hàng ngàn người thậm chí phải thức khuya chờ xe bồn chuyên chở nước sạch đến, hay tận dụng nguồn nước mặn dưới kênh khi nguồn cung từ các nhà máy nước chỉ nhỏ giọt. Và họ phải bỏ ra một số tiền không nhỏ so với thu nhập để có được nước dùng trong gia đình. Việc thiếu nước sạch trầm trọng không chỉ là mới xảy ra, nhưng năm nay dường như trở nên khốc liệt hơn tại miền Tây. Tình trạng hạn hán nghiêm trọng cũng xảy ra tại các tỉnh Tây Nguyên và miền Trung Việt Nam. Tỉnh Bình Thuận, Ninh Thuận đang bước vào cao điểm mùa khô, nhiều khu vực đối diện với bị thiếu nước sản xuất và sinh hoạt nghiêm trọng. Tình trạng khốc liệt, Tiền Giang trở thành tỉnh đầu tiên ở đồng bằng sông Cửu Long công bố tình trạng khẩn cấp vì hạn mặn, thiếu nước nghiêm trọng. Theo báo VN Express hôm 6 tháng 4, tình trạng hạn mặn đã khiến cho hàng vạn nhà dân tại một số huyện bị thiếu nước nghiêm trọng suốt nửa tháng qua. Huyện Tân Phú Đông có 44.000 người dân sử dụng nước máy với nhu cầu hơn 10.000 khối mỗi ngày đêm. Hiện nước máy lẫn nguồn nước tự cung cấp của người dân chỉ khoảng 8.000 khối, tức còn thiếu khoảng 2.000 khối. Huyện này đang đề nghị tỉnh vận chuyển nước thô bằng xà lan bơm vào các ao quy mô trên địa bàn để đáp ứng nhu cầu nước ngọt của người dân. Thông thường, sau khi một địa phương công bố tình huống khẩn cấp, các đơn vị liên quan phải khai triển ngay các biện pháp ứng phó cấp bách để ngăn chặn và khắc phục nhanh hậu quả. Trên lý thuyết, nhu yếu phẩm, nước sạch sẽ được cấp phát miễn phí cho người dân ở các khu vực bị ảnh hưởng. Đến nay thì tỉnh Tiền Giang đã mở hơn 60 vòi công cộng cấp nước miễn phí. Nhiều tổ chức và cá nhân cũng dùng xà lan, xe bồn chở nước ngọt đến vùng khô hạn phát miễn phí cho người dân, nhưng đây chỉ là giải pháp tạm thời và mang tính ngắn hạn. Cũng theo VN Express, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo tình trạng xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long năm nay ở mức cao hơn trung bình nhiều năm, nhưng không gay gắt như hồi 2015-2016 và 2019-2020.
Các đợt xâm nhập mặn dự báo đạt đỉnh trong tháng 4 và tháng 5. Không chỉ Tiền Giang, người dân khác ở các tỉnh như là Cà Mau, Kiên Giang, Sóc Trăng v.v. cũng đang chật vật cơn khát nước. Giá nước sạch ở Cà Mau được chuyên chở bằng ghe là từ 40.000 đến 50.000 đồng một mét khối. Ngày 16 tháng 3, tỉnh Cà Mau đã xin hỗ trợ hơn 200.000 tỷ đồng ứng phó với hạn mặn để sản xuất vụ lúa đông xuân, hè năm 2023-2024. Ở tỉnh Long An, gần 5.000 hộ dân bị thiếu nước sạch. Tiền công phụ hồ một ngày chỉ đủ mua một khối nước sạch, đó là lời than của anh Nguyễn Văn Bảy, ngụ xã Tân Lập, huyện Cần Duộc, trả lời báo Dân Việt ngày 4 tháng 4. Tại tỉnh Bến Tre và sông Cổ Chiên, xâm nhập mặn cao hơn năm 2016, theo báo Tuổi Trẻ hôm 7 tháng 4. Năm 2016, Bến Tre đã công bố thiên tai vì hạn mặn bủa vây và hạn hán nghiêm trọng, khi đó được gọi là kỳ đại hạn. Tình trạng hạn mặn năm nay được cho là sẽ khiến cho 30.000 nhà dân thiếu nước sạch, 20.000 hecta lúa đông xuân gieo xạ bị thiếu nước. Đồng bằng sông Cửu Long đang rất cần những biện pháp căn cơ và mang tính lâu dài, không phải những giải pháp mang tính đối phó tình thế khi sinh kế của 21 triệu người dân tại đây luôn gặp hiểm họa chực chờ từ hạn hán, xâm nhập mặn trong những năm qua và ngày càng trở nên trầm trọng hơn. Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Huy, chuyên gia về biến đổi khí hậu, cảnh báo trên Facebook rằng sông Mekong thật sự đã và đang bị chặt khúc thành những vũng hồ trên sông, và điều này vô cùng nguy hiểm. Hạn và mặn không còn là nguy cơ mà đã hiện hữu như chúng ta đã thấy, nhưng còn một nguy cơ nữa, đó là lũ lớn. Ông đề ra 5 giải pháp công trình gồm hồ chứa nội đồng và liên hồ chứa trên các nhánh sông nhỏ, không xây thêm cống ngăn mặn ở cửa biển, sử dụng điện năng lượng mặt trời chạy máy lọc nước lợ thành nước ngọt, chấm dứt tuyệt đối việc khai thác nước ngầm, trữ nước mưa quy mô hộ gia đình và cơ quan đoàn thể. Về phía chính phủ Việt Nam, ngày 1 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính ký ban hành chỉ thị việc tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống nắng nóng, hạn hán, thiếu nước và xâm nhập mặn. Tesla bất ngờ ra mắt xe taxi tự lái, dập tắt tin đồn về xe điện giá rẻ. Chỉ vài giờ sau khi Reuters đưa tin, Tesla hủy bỏ kế hoạch sản xuất xe điện giá 25.000 đô la Mỹ. CEO Elon Musk đã gây bất ngờ khi tuyên bố công ty sẽ ra mắt một mẫu xe taxi tự lái vào ngày 8 tháng 4. Thông báo này khiến cho nhiều người đặt dấu hỏi về chiến lược của Tesla. Trong nhiều năm qua, hãng liên tục hứa sẽ sản xuất một mẫu xe điện giá rẻ với mức khởi điểm dự kiến là 25.000 đô la Mỹ. Thậm chí hồi tháng 1 năm 2024, ông Elon Musk vẫn tỏ ra lạc quan về việc ra mắt mẫu xe này vào nửa cuối năm 2025. Tuy nhiên, tuyên bố mới nhất của ông dường như phủ nhận hoàn toàn kế hoạch đó. Hiện tại thì mẫu xe có giá thành thấp nhất của Tesla là Model 3 với giá khởi điểm từ 39.000 đô la Mỹ. Một thách thức lớn đặt ra cho Tesla là khả năng vận hành của xe taxi tự lái chỉ dựa trên hệ thống camera. Trước đó, hãng đã loại bỏ radar và các cảm biến khác khỏi các công nghệ hỗ trợ lái xe. Đây là những thành phần quan trọng thường được sử dụng bởi các công ty phát triển xe tự lái như là Waymo. Sự kiện Tesla ra mắt xe taxi tự lái và thông tin hủy bỏ kế hoạch sản xuất xe điện giá rẻ cho thấy những thay đổi chiến lược đáng kể của công ty này. Vẫn cần chờ đợi những thông tin chi tiết về mẫu xe taxi tự lái sắp ra mắt, đồng thời theo dõi cách Tesla giải quyết vấn đề an toàn và hiệu quả vận hành của phương tiện này khi chỉ sử dụng camera làm cảm biến chính. Thu nhập tối thiểu bao nhiêu để mua được nhà ở Mỹ? Theo công ty địa ốc Redfin, người Mỹ hiện nay cần phải kiếm được ít nhất là 76.000 đô la Mỹ một năm mới có thể mua được một căn nhà cơ bản ở Mỹ. Mức này tăng đáng kể so với mức thu nhập được khuyến nghị để trở thành chủ sở hữu nhà trước đại dịch COVID-19. CBS News trích dẫn một báo cáo mới của Redfin cho biết, chỉ cách đây 4 năm, những người có thu nhập hàng năm với 40.500 đô la đã có thể mua được một ngôi nhà thông thường. Tuy nhiên, cú sốc kép của lãi suất thế chấp tăng và giá nhà cao kỷ lục đã khiến cho chi phí nhà ở vượt quá khả năng của nhiều người Mỹ. Theo dữ liệu lao động của chính phủ, một người lao động bình thường làm việc toàn thời gian ở Mỹ chỉ kiếm được khoảng 1.145 đô la mỗi một tuần, tương đương khoảng 66.000 đô la Mỹ một năm. Redfin định nghĩa một căn nhà có giá cả phải chăng nếu người mua chỉ cần chi không quá 30% thu nhập của họ cho nhà ở, giả sử với khoản trả trước là 3,5%. Theo Redfin, căn nhà khởi đầu điển hình được bán với giá là 240.000 đô la vào tháng 2, tăng 3,4% so với năm trước. Vào tháng 2, 2020, giá bán trung vị median của những căn nhà như vậy là 169.000 đô la Mỹ.
trong khi lãi suất thế chấp trung bình dao động quanh mức 3,5%. Nhưng hiện nay lãi suất cho khoản vay thông thường kỳ hạn 30 năm ở mức 6,87%, trong khi giá nhà trung vị tính đến tháng 2 là 384.000 đô la Mỹ. Với số lượng nhà giá cả phải chăng trên thị trường có nguồn cung ứng thấp, những người mua lần đầu tiên cũng càng ngày phải cạnh tranh với các đề nghị trả hoàn toàn bằng tiền mặt. Redfin nhận thấy hơn 1/3 số căn nhà khởi đầu ở Mỹ đã được mua bằng tiền mặt vào tháng 2. Tất nhiên với giá địa ốc ở mỗi thành phố ở Mỹ đều rất khác nhau. Một số thành phố có giá cả phải chăng hơn nhiều so với những thành phố khác. Ví dụ ở San Jose của California, người dân cần thu nhập hàng năm khoảng 319.000 đô la Mỹ để mua nhà. Trong khi ở Detroit thì chỉ cần thu nhập 22.000 đô la Mỹ là đủ. Theo nghiên cứu hồi tháng trước của công ty địa ốc Zillow, người Mỹ cần phải kiếm được khoảng 106.500 đô la thì mới có thể thoải mái mua được căn nhà điển hình ở Mỹ. Birmingham, Edinburgh và Belfast đều chịu ảnh hưởng. Phần lớn các chuyến bay bị hủy là những chuyến nội địa và các chuyến bay đến và đi từ đảo Ireland. Các chuyến bay của hãng EasyJet đến và đi từ đảo Man cũng tạm dừng. Tỷ lệ mắc và tử vong do ung thư ở các nước nghèo tăng nhanh. Nghiên cứu của Hiệp hội Ung thư Mỹ dự đoán tỷ lệ mắc và tử vong do ung thư ở các nước nghèo đã tăng nhanh trong 2 thập niên tới do thiếu các phương tiện ngừa chẩn đoán ung thư. Báo cáo công bố hôm 5 tháng 4 trên tạp chí Ung thư dành cho bác sĩ lâm sàng. Dữ liệu cho thấy năm 2022, thế giới ghi nhận 20 triệu ca ung thư và 9,7 triệu người tử vong do căn bệnh này. Ước tính cho thấy cứ 5 người thì 1 người sẽ mắc ung thư vào thời điểm nào đó trong tương lai. Trong đó tỷ lệ nam giới là 1/9 và nữ giới là 1/12. Số người mắc ung thư trên thế giới có thể lên tới 35 triệu người vào năm 2050, tăng 77% so với năm 2022. Số ca tử vong sẽ tăng gần gấp đôi kể từ năm 2012 lên hơn 18 triệu người, theo tiến sĩ William Dahoud, giám đốc khoa học của Hiệp hội Ung thư Mỹ. Việc sử dụng thuốc lá, uống rượu, béo phì và già hóa dân số là những yếu tố chính dẫn đến tỷ lệ mắc ung thư ngày càng gia tăng. Theo tiến sĩ Dahoud, những nguyên nhân mà gây ung thư thường thấy ở các nước thu nhập cao giờ chuyển sang các quốc gia thu nhập thấp. Đây là những nơi mà không có đủ công cụ để phát hiện, điều trị ung thư sớm và ngăn ngừa rủi ro bệnh tật. Các chuyên gia lo ngại tỷ lệ mắc bệnh và tử vong sẽ tăng lên, đặc biệt ở các quốc gia thuộc thế giới thứ ba. Các số liệu cho thấy cứ 12 phụ nữ ở quốc gia có thu nhập cao thì có 1 người được chẩn đoán mắc bệnh ung thư vú trong đời và 1 trong 71 phụ nữ sẽ chết vì căn bệnh này. Ở các nước nghèo hơn thì cứ 27 phụ nữ thì chỉ có 1 người được chẩn đoán mắc bệnh trong đời. Cứ 48 người thì có 1 người chết vì căn bệnh này. Phụ nữ ở nước nghèo khả năng được chẩn đoán thấp hơn 50% so với phụ nữ ở nước giàu, khiến cho họ có nguy cơ tử vong cao hơn nhiều bởi chẩn đoán muộn và không được tiếp cận đầy đủ phương pháp điều trị chất lượng. Hàng triệu sinh vật màu xanh kỳ lạ dạt vào bờ biển Mỹ. Hàng triệu sinh vật màu xanh kỳ lạ đã trôi dạt vào những bãi biển đầy đá từ Oregon đến California của Hoa Kỳ trong mùa xuân năm nay, gây bất ngờ cho nhiều khách du lịch. Là Velala, còn có tên là thủy thủ theo chiều gió. Loài vật nhỏ bé này có chiếc vây tựa như là vành mũ. Mặc dù trông giống như một thực thể, Velala thực chất là tập hợp của các sinh vật thuộc lớp thủy tức. Chúng dành phần lớn cuộc đời ngoài đại dương, ăn ấu trùng cá hoặc là động vật phù du. Velala vô hại với con người. Có một số giả thuyết lý giải về màu xanh rực rỡ của Velala. Màu sắc của Velala giúp chúng ngụy trang bằng cách hòa vào làn sóng. Giả thuyết khác cho rằng màu sắc này bảo vệ Velala khỏi tia UV khắc nghiệt. Nhà sinh vật học đại dương tại Đại học Washington nói rằng Velala sống trong nhiều tháng và di chuyển quanh vòng hải lưu Thái Bình Dương. Thông thường chúng di chuyển dọc theo bờ biển California đến Trung Mỹ, sau đó băng qua Hawaii đến Nhật Bản và quay trở lại. Khi các đại dương trên thế giới tiếp tục ấm lên do biến đổi khí hậu, có khả năng sẽ có nhiều đàn Velala dạt vào bờ hơn và chúng cũng phát triển mạnh trên biển. Nó khiến cho các nhà khoa học tự hỏi liệu những sinh vật màu xanh nhỏ bé đầy lôi cuốn này có thể tác động phức tạp đến đại dương hơn chúng ta tưởng hay không. Một ví dụ là Velala ăn động vật phù du, ấu trùng cá và đặc biệt là trứng cá nên chúng có thể bắt đầu ảnh hưởng đến các loài cá. Tình trạng trái đất ấm lên đang thúc đẩy các nhà khoa học tìm kiếm những giải pháp khắc phục.
Mới đây, nhóm nghiên cứu do Đại học Washington dẫn đầu đã tiến hành thử nghiệm ngoài trời đầu tiên cho kỹ thuật tăng sáng mây đại dương. Kỹ thuật làm chệch hướng ánh sáng mặt trời có thể tạm thời làm mát hành tinh. Interesting Engineering hôm 5 tháng 4 đưa tin, thử nghiệm diễn ra tại khu vực vịnh San Francisco. Mây phản lại nắng ra không gian một cách tự nhiên. Nhóm nghiên cứu đang thử nghiệm tăng cường hiện tượng tự nhiên này một cách có chủ đích, đưa nhiều ánh sáng mặt trời ra khỏi trái đất hơn, để tăng độ sáng hay là khả năng phản xạ của mây. Họ bơm các hạt muối biển aerosol vào những đám mây thấp trên đại dương. Điều này làm giảm lượng ánh sáng mặt trời mà trái đất hấp thụ, dẫn đến hiệu ứng làm mát. Quá trình đẩy năng lượng mặt trời trở lại không gian này đôi khi được gọi là biến đổi bức xạ mặt trời hay quản trị bức xạ mặt trời. Dù rất có tiềm năng, kỹ thuật tăng sáng đám mây đại dương cũng gây ra những lo ngại. Một số nhà khoa học hoài nghi về kỹ thuật này, đặc biệt là khi áp dụng ở quy mô lớn. Phương pháp này có khả năng ảnh hưởng đến các kiểu khí hậu, gây ra những thay đổi trong dòng chảy đại dương và các kiểu mưa. Thậm chí chính nhóm thử nghiệm kỹ thuật tăng sáng đám mây đại dương cũng cho biết họ đang nghiên cứu tác dụng phụ tiềm ẩn. Các nhà khoa học đang nỗ lực tìm hiểu ảnh hưởng của kỹ thuật này thông qua nghiên cứu và phân tích kỹ lưỡng. Tuy nhiên, cách tốt nhất để giảm nhẹ tình trạng nhiệt độ trái đất tăng là ngừng sử dụng nhiên liệu hóa thạch, loại nhiên liệu mà thải khí làm ấm hành tinh. Với lượng phát thải không giảm, mục tiêu hạn chế sự gia tăng nhiệt độ toàn cầu ở ngưỡng 1,5 độ C so với thời kỳ tiền công nghiệp đang trở nên bất khả thi. Hoa anh đào Nhật nở muộn. Với ảnh hưởng của thời tiết thất thường ở thủ đô Tokyo, hoa anh đào tại đây nở muộn hơn dự kiến. Ban đầu, theo dự báo của cơ quan khí tượng Nhật Bản, nhiệt độ tháng 3 tại Tokyo được dự báo ấm hơn so với những tháng đầu năm. Vì vậy, hoa anh đào được cho là sẽ nở cùng thời điểm với năm ngoái, hoặc có thể chỉ chênh lệch vài ngày. Tuy nhiên, đến giữa tháng, những cây anh đào ở trung tâm thủ đô vẫn cằn cỗi và thiếu sức sống, khác hoàn toàn so với dự báo ban đầu. Đến cuối tháng 3 thì thời tiết Tokyo bất ngờ xuất hiện một đợt lạnh mới, cùng những cơn mưa phùn rả rích. Theo dự báo của cơ quan dự báo thời tiết Tokyo, chính sự thay đổi của thời tiết đã khiến cho hoa anh đào năm nay nở muộn hơn những năm trước. Cơ quan khí tượng Nhật Bản cho biết mùa hoa anh đào năm nay ở Nhật Bản sẽ chính thức bắt đầu vào ngày 29 tháng 3, sau khi quan sát viên nhìn thấy vài bông hoa bắt đầu có dấu hiệu nở trên cây mẫu Some Yoshino vào khoảng 2 giờ chiều cùng ngày. Theo hãng tin Sora, tại nhiều điểm du lịch ở thủ đô Tokyo và trên khắp Nhật Bản, hoa anh đào năm nay nở muộn hơn nhiều so với mọi năm. Cụ thể, hoa anh đào năm nay muộn hơn 2 tuần so với dự báo ban đầu và so với năm ngoái, muộn hơn 5 ngày so với mức thời gian trung bình và muộn nhất trong 10 năm qua. Thời điểm nở của hoa anh đào muộn hơn dự kiến khiến cho nhiều khách du lịch vô cùng thất vọng khi đã sắp xếp thời gian đến Nhật Bản vào mùa hoa anh đào nhưng lại không được ngắm hoa nở. Theo tạp chí Time Out, một số cơ quan dự báo thời tiết Nhật Bản cho biết hoa đào sẽ nở đẹp nhất vào đầu tháng 4. Trong phần thông tin về sức khỏe sau đây là 3 dưỡng chất tăng cường trao đổi chất giúp giảm cân nhanh. Bổ sung đầy đủ chất sắt, canxi và vitamin nhóm B thông qua thực phẩm giúp thúc đẩy quá trình trao đổi chất, tăng hiệu quả giảm cân. Thứ nhất là sắt. Sắt là dưỡng chất quan trọng giúp thúc đẩy quá trình trao đổi chất. Thiếu chất sắt khiến cho các tế bào trong cơ thể không nhận đủ oxy, khiến hoạt động trao đổi chất bị gián đoạn. Bổ sung các thực phẩm giàu chất sắt như là trứng, thịt nạc, các loại hạt, các loại đậu giúp tăng tốc độ giảm cân. Thứ hai là canxi. Thiếu canxi làm chậm quá trình trao đổi chất. Phụ nữ thường gặp vấn đề này hơn là nam giới. Đây cũng là một trong những lý do khiến cho phụ nữ khó giảm cân hơn. Hiệp hội Dinh dưỡng Mỹ khuyến khích phụ nữ bổ sung sữa hoặc ăn sữa chua hàng ngày để tăng lượng canxi, tăng hiệu quả đốt cháy chất béo. Thứ ba là vitamin nhóm B. Vitamin nhóm B hoạt động như một coenzyme, chất dinh dưỡng giúp thúc đẩy hoạt động của các enzyme trong quá trình chuyển hóa năng lượng và chuyển hóa chất béo. Thiếu hụt vitamin nhóm B làm tăng tình trạng căng thẳng, lo âu, ảnh hưởng đến hiệu quả giảm cân. Nên ăn nhiều ngũ cốc nguyên hạt, thịt nạc, các loại đậu để bổ sung vitamin nhóm B cho cơ thể. Và sau đây là 5 loại thực phẩm bổ dưỡng mà bạn có thể thêm vào thực đơn của mình hàng ngày để kiểm soát căng thẳng, cải thiện tâm trạng. Thứ nhất là sô-cô-la đen. Sô-cô-la đen chứa chất chống oxy hóa, giúp giảm hormone căng thẳng trong cơ thể, mang lại cảm giác bình tĩnh và thư giãn. Ngoài ra, sô-cô-la đen còn kích thích sản xuất endorphin là chất hóa học tự nhiên mang lại cảm giác dễ chịu cho cơ thể, từ đó mang lại cảm giác hạnh phúc và khỏe mạnh. Thứ hai là các loại quả mọng.
Các loại quả mọng như là việt quất, dâu tây và quả mâm xôi rất giàu chất chống oxy hóa và vitamin C. Những chất này đã được chứng minh là làm giảm mức độ căng thẳng và cải thiện tâm trạng. Ngoài ra, chúng cũng chứa chất xơ, giúp điều chỉnh lượng đường trong máu và ngăn ngừa tâm trạng thay đổi liên quan đến mức đường huyết dao động. Thứ ba là trái bơ. Trái bơ giàu dinh dưỡng, chứa nhiều chất béo tốt, chất xơ, vitamin và các khoáng chất. Chất béo bão hòa đơn trong bơ cũng giúp hạ huyết áp và giảm viêm, từ đó giúp giảm căng thẳng và lo âu. Vì vậy, thật tuyệt vời khi kết hợp trái bơ vào bữa ăn để ổn định tâm trạng và cải thiện sức khỏe tinh thần tổng thể của bạn. Thứ tư là các loại cá béo. Các loại cá béo có nhiều axit béo omega 3 rất cần thiết cho sức khỏe và chức năng của não. Được biết, axit béo omega 3 có liên quan đến tác dụng giảm các triệu chứng lo âu và trầm cảm, đồng thời cải thiện chức năng nhận thức và ổn định tâm trạng. Thứ năm là rau xanh. Các loại rau xanh bao gồm cải cầu vồng và bông cải xanh, chứa nhiều chất dinh dưỡng chống căng thẳng. Những loại rau này chứa một chất dinh dưỡng thiết yếu gọi là folate. Chất này đóng vai trò thiết yếu trong việc sản xuất serotonin, một chất dẫn truyền thần kinh giúp tăng cường tâm trạng và thúc đẩy cảm giác hạnh phúc. Phần thông tin về sức khỏe cũng đã kết thúc bản tin thế giới này. Rất cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Và xin quý vị đừng quên nhấn nút like, subscribe để đăng ký kênh, chia sẻ phản hồi và chia sẻ video để ủng hộ cho kênh và nhận được những thông tin cập nhật nhanh mới nhất về Canada và thế giới. Xin kính chúc quý vị nhiều sức khỏe và luôn bình an. Hoàng Anh kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.